Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học về letter B nhé. Chữ cái B biểu thị cho âm B, B. Để phát âm B, hãy bắt đầu bằng cách khép chặt hai môi lại, sau đó dùng giọng nói của bạn khi bạn thả luồng khí ra khỏi miệng. Bây giờ hãy phát âm B. Bạn có thể phát âm B một cách nhanh và dứt khoát như thế này. B, B. Hãy nói từ bat một cách chậm rãi và lắng nghe âm của chữ cái B ở đầu, cái B ở đầu từ. Luyện tập nói B, B, bat và chú ý cảm giác khi đôi môi của bạn chạm vào nhau để tạo ra âm đó. Âm B cũng có thể được nghe ở cuối các từ như cab, rap và sub. Đặt tay lên cổ họng khi bạn phát âm B và cảm nhận sự rung. Điều này xảy ra vì B là một âm hữu thanh. Chúng ta cùng thực hành nào. B, B, bed. B, B, bird, bird. B, B, bell, bell. B, B, bus, bus. Chữ cái B tạo nên âm B, B. Hãy ghi nhớ nhé. Để viết chữ hoa B, bắt đầu bằng cách kẻ một đường thẳng xuống, sau đó vẽ hai nét cong, một nét cong từ trên xuống và một nét cong từ giữa. Cả hai đều cong sang phải. Cùng thực hành viết chữ cái hoa B nào. Để viết chữ thường B, bắt đầu bằng cách kẻ một đường thẳng xuống, sau đó vẽ một vòng tròn nhỏ bắt đầu từ giữa đường thẳng, cong sang phải. Đó là cách bạn viết chữ thường B. Bài học kết thúc rồi. Các bạn hãy cùng nhau thực hành những dạng bài tập sau để ghi nhớ lại cách phát âm và chữ cái B nhé.